Chào mừng quý vị đến với hành trình khám phá những bí ẩn của núi lửa, những người khổng lồ say ngủ ngay dưới chân chúng ta. Núi lửa không chỉ là biểu tượng của sức mạnh hủy diệt với dung nham đổ rực và chở bụi mù trời. Đằng sau vẻ ngoài dữ dội ấy, chúng là những kiến trúc sư vĩ đại, tạo nên đảo mới, làm đất đai màu mỡ và ảnh hưởng đến khí quyển. Hiểu về núi lửa là hiểu thêm về chính hành tinh của mình, về những quy luật vận động của tự nhiên. Việc tìm hiểu này không chỉ thỏa mãn trí tò mò, mà còn giúp chúng ta sống an toàn hơn với thiên nhiên. Núi lửa là một phần không thể tách rời của trái đất, của ngôi nhà chung này. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá núi lửa là gì, chúng được sinh ra từ đâu, và điều gì xảy ra khi chúng phun trào. Hãy cùng du hành ngược thời gian, chứng kiến những vụ phun trào kinh hoàng nhất lịch sử, để thấy sức mạnh và cả những điều kỳ diệu mà núi lửa mang lại. Sẵn sàng chưa? Hành trình bắt đầu! Để hiểu rõ về núi lửa và những vụ phun trào dữ dội của chúng, trước tiên chúng ta cần khám phá hành trình hình thành của magma, dòng chất lỏng nóng bỏng nằm sâu trong lòng đất, nơi mọi thứ bắt đầu. Hãy tưởng tượng trái đất như một quả đào khổng lồ, lớp vỏ mỏng bên ngoài là nơi chúng ta sinh sống, chỉ chiếm một phần rất nhỏ so với toàn bộ hành tinh. Bên dưới lớp vỏ ấy là lớp phủ, một vùng vật chất nóng chảy và dẻo quánh, luôn chuyển động không ngừng. Sâu hơn nữa là lõi trái đất, nơi nhiệt độ có thể lên tới hàng nghìn độ C, nóng hơn cả bề mặt của nhiều ngôi sao nhỏ. Ở lớp phủ này, nhiệt độ và áp suất cực lớn khiến các loại đá bị nung chảy, tạo thành magma, một hỗn hợp long sen sệt, phát sáng rực rỡ trong bóng tối. Magma không chỉ là đá nóng chảy, mà còn chứa nhiều khoáng chất, kim loại quý và các loại khí hòa tan. Magma được ví như dòng máu của trái đất, luôn vận động, luân chuyển giữa các lớp sâu bên trong. Nó chứa đầy khí gas như hơi nước, carbon dioxide, sulfur dioxide và nhiều khoáng chất khác. Tất cả đều bị nén dưới áp suất khổng lồ. Khi áp suất này tăng lên, magma tìm cách thoát ra ngoài, giống như một nồi nước sôi bị đầy kín. Khi các mảng kiến tạo, những tấm ván khổng lồ cấu tạo nên vỏ trái đất, di chuyển, va chạm hoặc tách rời nhau, chúng tạo ra các vết nứt và khe hở. Đây chính là những cánh cửa bí mật để magma có thể trào lên gần bề mặt, chuẩn bị cho một vụ phun trào núi lửa. Khi magma vượt qua được lớp vỏ và phun trào ra ngoài, nó sẽ được gọi là dung nham. Dung nham này chạy tràn trên mặt đất, nguội dần và tạo thành những lớp đá mới, góp phần hình thành nên các ngọn núi lửa và mở rộng diện tích đất liền. Quá trình này không chỉ xảy ra một lần, mà là một chu trình liên tục kéo dài hàng triệu năm. Núi lửa có thể ngủ yên hàng thế kỷ, rồi bất ngờ thức giấc, phun trào dữ dội, sau đó lại lắng xuống, chờ đợi chu kỳ tiếp theo. Đó là một phần không thể thiếu trong sự vận động và tiến hóa của trái đất. Áp suất dưới lòng đất có thể ví như một chai nước ngọt bị lạc mạnh, các bong bóng khí bị nén lại, chỉ cho cơ hội để bùng nổ. Khi áp suất đủ lớn, magma sẽ xuyên qua các khe nứt, mang theo khí gas và khoáng chất, tạo nên những vụ phun trào ngoạn mục. Hiểu được nguồn gốc và hành trình của magma, chúng ta mới cảm nhận hết được sức mạnh tiềm ẩn và sự nguy hiểm của núi lửa. Mỗi vụ phun trào không chỉ là một hiện tượng tự nhiên, mà còn là minh chứng cho sức sống mãnh liệt của hành tinh chúng ta. Tất cả những điều kỳ diệu ấy đều bắt nguồn từ sức nóng khủng khiếp của lòng đất, nguồn năng lượng không bao giờ cần, luôn âm ỉ vận động bên dưới chân ta. Đó chính là khởi đầu cho mọi hoạt động núi lửa trên hành tinh này, mở ra những câu chuyện kỳ thú về sự hình thành và biến đổi không ngừng của trái đất. Khi magma hình thành, nó bắt đầu hành trình đi lên, len lỏi qua các khe nứt của lớp vỏ trái đất. Trên đường đi, magma tích tụ ở những khoảng rộng lớn gọi là buồng magma, giống như một kho chứa khổng lồ nằm sâu dưới lòng đất vậy đó. Áp suất trong buồng magma cứ tăng dần lên, y như khi mình bơm hơi vào một quả bóng bay vậy. Khi áp suất này vượt quá sức chịu đựng của lớp đá phía trên, magma sẽ phá vỡ lớp vỏ và phun trào ra ngoài. Mỗi lần phun trào như vậy, dung nham, chở bụi, đá vụn nguội đi, rồi chồng chặt quanh miệng phun, dần dần tạo thành một ngọn núi lửa hình nón. Hình dạng núi lửa thì đa dạng lắm, có núi cao chót vót, có núi thì lại trải rộng ra như một chiếc khiên. Một ngọn núi lửa có thể ngủ yên hàng trăm năm, rồi lại bất ngờ thức giấc, phun trào và lớn thêm. Núi lửa không hình thành chỉ trong một đêm đâu, đó là kết quả của quá trình kiến tạo lâu dài, được bồi đắp không ngừng tự sâu trong lòng đất. Mỗi ngọn núi lửa là một chứng nhân lịch sử, ghi dấu hàng ngàn lần trái đất của mình, đó là câu chuyện về sự hình thành của một người khổng lồ. Khi núi lửa phun trào, đó là khoảnh khắc vừa hùng vĩ vừa đáng sợ. Trước khi phun trào, mặt đất rung chuyển, phát ra tiếng gầm, đôi khi phong lên như một cái mụn sập vỡ. Các nhà khoa học theo dõi những dấu hiệu này để cảnh báo và sơ tán kịp thời. Khi áp suất đạt đỉnh, buồng magma vỡ tung tạo ra vụ nổ kinh hoàng. Một cột chở bụi, khí gas, đá vụn bắn thẳng lên trời, có thể cao tới hàng chục cây số, che lấp mặt trời. Chỗ bụi bay xa hàng ngàn cây số, gây tê liệt giao thông, ảnh hưởng sức khỏe và mùa màng. Dung nham nóng chảy tuôn trào, nhiệt độ hơn 1200 độ C, thiêu rụi mọi thứ trên đường đi. Nguy hiểm nhất là dòng chảy mất vụn, hỗn hợp khí chở đá lao xuống sườn núi với tốc độ cực nhanh, thiêu cháy mọi thứ.
Không sinh vật nào có thể thoát khỏi dòng chảy này. Đó là sức mạnh hủy diệt của núi lửa, và cũng là cảnh tượng khiến cả thế giới phải kinh ngạc. Lịch sử nhân loại từng chứng kiến những vụ phun trào núi lửa kinh hoàng, để lại dấu ấn không thể phai mờ. Những vụ nổ này không chỉ là những sự kiện tự nhiên đơn thuần, mà còn là những khoảnh khắc định hình lại cả nền văn minh. Từ thời cổ đại cho đến hiện đại, con người luôn phải đối mặt với sức mạnh khủng khiếp của thiên nhiên, và núi lửa chính là một trong những biểu tượng rõ ràng nhất cho sự hủy diệt và tái sinh. Vụ phun trào Tambora năm 1815 ở Indonesia là một trong những vụ nổ lớn nhất từng được ghi nhận trong lịch sử. Sức công phá của nó tương đương hàng triệu quả bom nguyên tử, khiến cả khu vực chìm trong bóng tối và tro bụi. Không chỉ phá hủy hoàn toàn các ngôi làng xung quanh, vụ nổ này còn làm rung chuyển cả thế giới, tạo ra những thay đổi sâu sắc về khí hậu và môi trường sống. Tro bụi từ Tambora phủ kín bầu trời, che lấp ánh sáng mặt trời trong nhiều tháng liền. Hậu quả là, năm không có mùa hè năm 1816, khi nhiệt độ toàn cầu giảm mạnh, mùa màng thất bát, nạn đói lan rộng khắp châu Âu, châu Á và Bắc Mỹ. Hàng triệu người phải đối mặt với đói khát, bệnh tật và di cư, để lại những ký ức đau thương kéo dài qua nhiều thế hệ. Một ngọn núi ở đảo xa xôi có thể gây ra khủng hoảng toàn cầu, minh chứng cho sự kết nối của thế giới hiện đại. Sự kiện Tambora cho thấy, dù cách xa hàng ngàn cây số, tác động của thiên nhiên vẫn có thể lan tỏa đến mọi ngóc ngách trên trái đất, ảnh hưởng đến cả những nơi tưởng chừng như an toàn nhất. Trước đó, vụ phun trào Laki ở Iceland năm 1783 cũng để lại hậu quả nặng nề không kém. Khí độc sulfur dioxide từ Laki lan rộng khắp châu Âu, gây ra mưa axit, phá hủy mùa màng và làm ô nhiễm nguồn nước. Hàng triệu sinh mạng bị cướp đi bởi nạn đói, bệnh tật và khí hậu thay đổi đột ngột. Những đám mây khí độc còn khiến bầu trời châu Âu chuyển màu, làm giảm tầm nhìn và gây ra những hiện tượng thời tiết bất thường kéo dài nhiều năm. Những sự kiện này nhắc nhở chúng ta về sự mong manh của nền văn minh trước sức mạnh tự nhiên. Dù con người đã đạt được nhiều thành tựu vượt bậc, nhưng chỉ một vụ phun trào cũng đủ để đảo lộn mọi trật tự, phá hủy thành quả lao động của biết bao thế hệ. Những ngôi làng bị xóa sổ, những cánh đồng trở nên hoang tàn, và cuộc sống của hàng triệu người thay đổi mãi mãi. Núi lửa không chỉ là thảm họa địa phương, mà còn có thể thay đổi khí hậu và lịch sử toàn cầu. Những đám mây tro bụi và khí độc có thể lan xa hàng ngàn cây số, làm biến đổi thời tiết, gây ra các đợt lạnh bất thường, thậm chí ảnh hưởng đến sự phát triển của các nền văn minh lớn. Lịch sử đã chứng minh, chỉ một vụ nổ cũng có thể làm thay đổi tiến trình của nhân loại. Đó là những bài học đắt giá mà nhân loại không thể quên. Những di tích, tượng đài và ký ức về các thảm họa núi lửa vẫn còn đó, nhắc nhở chúng ta về sự cần thiết của việc tôn trọng và học hỏi từ thiên nhiên. Mỗi lần nhìn lại, chúng ta càng hiểu rõ hơn về giá trị của sự chuẩn bị và cảnh giác trước những hiểm họa tiềm ẩn. Hiểu về quá khứ, chúng ta mới biết cách chuẩn bị cho tương lai. Các nhà khoa học ngày nay không ngừng nghiên cứu, giám sát hoạt động núi lửa để dự báo và giảm thiểu thiệt hại. Cộng đồng địa phương cũng được trang bị kiến thức và kỹ năng ứng phó, nhằm bảo vệ tính mạng và tài sản trước nguy cơ thảm họa. Núi lửa, vừa là kẻ hủy diệt, vừa là người thay đổi thế giới. Chúng không chỉ mang đến sự tàn phá, mà còn góp phần tạo nên những vùng đất mới, làm giàu khoáng sản và thúc đẩy sự tiến hóa của tự nhiên. Đối mặt với sức mạnh của núi lửa, con người học được cách thích nghi, phát triển và trân trọng hơn giá trị của sự sống trên hành tinh này. Hãy cùng nhìn lại vụ phun trào Krakatoa năm 1883, một trong những thảm họa tự nhiên vang dội nhất lịch sử. Krakatoa nổ tung, phá hủy gần như toàn bộ hòn đảo, tạo ra tiếng nổ lớn nhất từng ghi nhận, vang xa tới 4.800 km. Sóng áp suất từ vụ nổ lan truyền khắp thế giới, được ghi nhận nhiều ngày sau đó. Cột tro bụi cao tới 80 km, bầu trời chìm trong bóng tối suốt 2 ngày rưỡi. Sự sụp đổ của núi lửa tạo ra sóng thần cao 40 m, quét sạch hàng trăm làng mạc, cướp đi hơn 36.000 sinh mạng. Tro bụi Krakatoa làm giảm nhiệt độ toàn cầu, tạo ra những hoàng hôn kỳ lạ trên khắp thế giới. Sự kiện này cho thấy sức mạnh của núi lửa có thể vượt xa biên giới địa lý. Một vụ phun trào ở nơi xa xôi vẫn có thể ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta. Krakatoa, tiếng gầm của trái đất vang vọng mãi trong lịch sử nhân loại. Nếu Krakatoa là biểu tượng của sức mạnh và sóng thần, thì Pompeii là bi kịch bị đóng băng trong thời gian. Năm 79 sau công nguyên, núi Vesuvius bất ngờ phun trào, chôn vùi thành phố Pompeii dưới lớp tro bụi dày. Dòng chảy mất vùn nóng rực lao xuống, bao trùm thành phố chỉ trong vài phút, không ai kịp chạy thoát. Nhiệt độ cực cao khiến mọi người tử vong ngay lập tức, mọi thứ bị đóng băng trong khoảnh khắc cuối cùng. Pompeii bị lãng quên gần 1.700 năm, đến khi các nhà khảo cổ phát hiện và khai quật, họ bơm thạch cao vào các khoảng trống trông chờ, tái hiện hình dáng nạn nhân trong giây phút cuối đời. Những hình người bằng thạch cao kể lại câu chuyện bị thương không lời. Pompeii là cửa sổ nhìn về quá khứ, nhắc nhở chúng ta không được chủ quan trước sức mạnh thiên nhiên. Một thành phố từng thịnh vượng có thể biến mất chỉ trong chốc lát,
Đó là bài học vĩnh cửu về sự bất ngờ và tốc độ hủy diệt của núi lửa. Khi nhắc đến núi lửa, nhiều người thường nghĩ ngay đến những thảm họa kinh hoàng, những dòng dung nham đỏ rực cuốn trôi mọi thứ trên đường đi, chợ bụi dày đặc che phủ bầu trời, và cảnh vật bị tàn phá chỉ trong chốc lát. Những hình ảnh ấy khiến chúng ta liên tưởng đến sự hủy diệt, mất mát và nỗi sợ hãi mà núi lửa mang lại cho con người, cũng như các loài sinh vật khác. Tuy nhiên, nếu nhìn sâu hơn vào lịch sử của trái đất, bạn sẽ nhận ra rằng núi lửa không chỉ là biểu tượng của sự tàn phá. Trái lại, chúng còn đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc kiến tạo, duy trì và nuôi dưỡng sự sống trên hành tinh này. Chính nhờ những hoạt động mạnh mẽ của núi lửa mà nhiều vùng đất mới đã được hình thành, tạo điều kiện cho sự sống phát triển mạnh mẽ. Sau mỗi lần phun trào, chợ bụi núi lửa lắng xuống và hòa quyện vào đất, tạo nên những lớp đất cực kỳ màu mỡ. Đây chính là lý do vì sao, bất chấp hiểm nguy, con người vẫn lựa chọn sinh sống và canh tác quanh các ngọn núi lửa. Những vùng đất này thường trở thành những khu vực nông nghiệp trù phú, nơi cây cối phát triển xanh tốt, mang lại nguồn lương thực dồi dào cho cộng đồng địa phương. Thật bất ngờ khi biết rằng hơn 80% bề mặt trái đất, cả trên cạn lẫn dưới đáy đại dương, đều có nguồn gốc từ các hoạt động núi lửa trong hàng triệu năm qua, dùng nhằm nguội đi tạo thành những vùng đất mới, mở rộng diện tích lục địa và hình thành nên các hệ sinh thái đa dạng, phong phú. Những quần đảo nổi tiếng như Hawaii hay Iceland là minh chứng sống động cho sức mạnh sáng tạo của núi lửa. Qua hàng triệu năm, các vụ phun trào liên tiếp đã xây dựng nên những hòn đảo tuyệt đẹp giữa đại dương, nơi ngày nay trở thành mái nhà của hàng triệu người và vô số loài động thực vật đặc hữu. Không chỉ dừng lại ở việc kiến tạo địa hình, núi lửa còn góp phần quan trọng vào việc hình thành bầu khí quyển của trái đất. Các loại khí gas được giải phóng từ miệng núi lửa như hơi nước, carbon dioxide và lưu huỳnh đã tạo nên lớp khí quyển dày đặc, bảo vệ hành tinh khỏi các tác động nguy hiểm từ vũ trụ và duy trì điều kiện sống cho muôn loài. Ngoài ra, năng lượng địa nhiệt, một nguồn năng lượng sạch và bền vững, cũng được khai thác từ các khu vực núi lửa. Ở nhiều quốc gia như Iceland, địa nhiệt không chỉ cung cấp điện năng mà còn giúp sưởi ấm nhà cửa, giảm thiểu ô nhiễm môi trường và góp phần vào cuộc chiến chống biến đổi khí hậu toàn cầu. Bên cạnh đó, suối nước nóng tự nhiên, một sản phẩm phụ của hoạt động núi lửa, đã trở thành điểm đến lý tưởng cho những ai muốn thư giãn, nghỉ dưỡng và chữa bệnh. Nhiều nghiên cứu cho thấy, khoáng chất trong suối nước nóng có tác dụng tích cực đối với sức khỏe con người, giúp giảm căng thẳng và cải thiện tuần hoàn máu. Núi lửa thực sự là một hiện tượng hai mặt, vừa là kẻ hủy diệt, vừa là người sáng tạo. Chúng có thể lấy đi sự sống trong chốc lát, nhưng cũng chính chúng lại mang đến những điều kiện lý tưởng để sự sống mới nảy nở, phát triển mạnh mẽ hơn trước. Khi hiểu được hai mặt đối lập này, chúng ta sẽ có cái nhìn công bằng, sâu sắc hơn về vai trò của núi lửa trong tự nhiên. Các nhà khoa học, học sinh và cả cộng đồng địa phương đều không ngừng nghiên cứu, học hỏi để vừa phòng tránh hiểm họa, vừa tận dụng những lợi ích mà núi lửa mang lại. Đó chính là sự cân bằng tuyệt vời giữa hủy diệt và sáng tạo của thiên nhiên, một vòng tuần hoàn không ngừng nghỉ, giúp trái đất luôn đổi mới và tràn đầy sức sống. Hành trình khám phá núi lửa của chúng ta đã đến hồi kết rồi đó các bạn. Từ sâu trong lòng đất đến những vụ phun trào đáng sợ và vai trò tạo ra sự sống, núi lửa giống như một cái van an toàn của trái đất vậy, giúp giải phóng áp suất và giữ cho mọi thứ cân bằng. Nếu không có núi lửa, năng lượng tích tụ bên trong có thể gây ra những thảm họa còn lớn hơn nhiều. Ngày nay nhờ có khoa học, chúng ta có thể theo dõi, dự đoán và sống chung với núi lửa, khai thác những điều tốt đẹp từ đất đai màu mỡ cho đến năng lượng sạch. Thay vì chỉ sợ hãi, chúng ta học cách tôn trọng và hòa hợp với thiên nhiên. Núi lửa không chỉ là thảm họa đâu nha, mà còn là một kiến trúc sư tài ba, người nuôi dưỡng sự sống và là chứng nhân lịch sử của trái đất nữa. Lần tới khi nhìn thấy núi lửa, các bạn hãy nhớ rằng đó là biểu tượng của sức sống mãnh liệt và sự sáng tạo không ngừng của hành tinh chúng ta đó. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành. Hẹn gặp lại!